Cô bé 5 tuổi cùng mẹ theo ba đi tùy quân. Gặp mẹ mình trên tàu hỏa. Khi cô bé kéo tay kẻ buôn người để vạch mặt hắn, mọi người xung quanh lại không tin. Đồng loạt chỉ trích cô bé không hiểu chuyện. Lâm Tú Phấn giơ tay định đánh vào mắt Tô Đường. Thấy cái tát sắc giáng xuống mặt Tô Đường. Tô Đường né được cái tát của Lâm Tú Phấn, lao thẳng vào bụng Lâm Tú Phấn như một của đại bác. Tức hiếp mẹ tôi còn bôi nhọ mẹ tôi. Tôi xử lý bà. Tiếng hét khiến những người khác bàng hoàng. Đứa trẻ bé tí như thế này, sao lại có sức mạnh lớn đến vậy? Một cú đã tông ngã người ta. Hai đấm khiến đối phương mất khả năng kháng cự. Nhưng nghe những lời Tô Đường nói, mọi người bắt đầu khinh bỉ Lâm Tú Phấn. Tôi nhận ra cô ấy là Tô Thanh Nguyệt, con gái duy nhất của Tô lão gia. Tô lão gia là một đại thiện nhân đấy. Mấy năm trước đã hiến một nửa tài sản cho quốc gia. Tô lão gia cả đời này toàn làm việc thiện. Năm đó xảy ra nạn đói, Tô lão gia đã cứu biết bao nhiêu người. Vậy mà người tốt lại chẳng được ở lại lâu. Ông ấy từng nhận ơn huệ của Tô lão gia. Thấy con gái duy nhất của Tô lão gia bị nhắm vào, nên không kiềm được mà đứng ra. Tô lão gia đã nhận nuôi một kẻ ăn cháo đá bát, làm hại Tô lão gia đăng xuất. Cũng mới lên báo mấy ngày trước thôi, nói là hắn đã giả mạo di chúc, còn định chuyển tài sản sang Cảng Thành để sống sung sướng. Ông trời có mắt, khiến tội ác của hắn bị bại lộ. Giờ kẻ đó đã bị bắt rồi. Hình như người này là vợ của kẻ ăn cháo đá bát đó. Ông nói bậy, hóa ra là con gái Tô lão gia. Bảo sao trông quen mắt thế? Người này chính là vợ của tên ăn cháo đá bát Tô Chính Quốc. Chồng bà ta đã bị bắt đi lao cải rồi. Sao bà ta còn dám vác mặt ra đây làm loạn? Một cái miệng của Lâm Tú Phấn sao cự lại được bao nhiêu cái miệng? Thấy công an đang đến bắt mình, bà ta lồm cồm bò dậy rồi chạy mất dạng. Không sao đâu, sau này có anh ở đây rồi. Tư Đình, cảm ơn anh. Đoàn tàu từ từ chuyển bánh. Tô Đường nhìn thấy bà lão ngồi đối diện. Trông bà ấy có vẻ rất hiền từ, nhưng giữa đôi mày lại quấn quýt vài luồng hắc khí. Cô bé giả vờ vô tình làm rơi một quả táo. Quả táo lăn đến bên cạnh bà lão. Cô bé chạy qua nhặt quả táo. Vừa lại gần bà lão là cảm nhận được một luồng khí lạnh. Chà bà này, cháu cảm ơn bà. Đứa em này trông đáng yêu thật đấy. Đây không phải là trạm khởi hành, nhưng kể từ khi lên tàu, đứa trẻ này chưa hề phát ra tiếng động nào. Bảo ba mẹ cháu sinh cho cháu một đứa em trai đi. Ba mẹ cháu trông đẹp đẽ thế kia. Nếu sinh em trai, chắc chắn cũng sẽ xinh xắn giống như cháu thôi. Tô Đường mỉm cười gật đầu, liếc nhìn đứa trẻ thêm vài lần. Trông không giống như đang ngủ, mà giống như bị đánh thuốc mê hơn. Chẳng lẽ bà lão này là mẹ mình? Đến khi trời tối, bà lão chủ động bắt chuyện phiếm với Tô Thanh Nguyệt. Ba ơi, con muốn đi vệ sinh. Thanh Nguyệt, anh đưa Đường đi vệ sinh nhé. Trên Tư Đình bế Tô Đường đi về phía nhà vệ sinh. Nhà vệ sinh ở đoạn nối toa tàu. Ba ơi, ba có thấy bà lão đó hơi lạ không à? Đường phát hiện ra điều gì sao? Con cảm thấy bà lão đó chính là mẹ mình. Đứa trẻ ở bên cạnh bà ta hình như đã bị đánh thuốc mê rồi. Hắc khí trên người bà ta là oán khí, là những luồng oán khí không cam lòng, nên mới còn lấy quanh người bà ta. Còn đứa trẻ nằm bên cạnh, từ nay đến giờ chưa hề tỉnh lại dù chỉ một lần. Trẻ 1-2 tuổi dù có ngủ cũng không ngủ suốt như thế, trừ khi là bị đánh thuốc mê thì mới có thể yên tĩnh đến mức này. Đúng là con gái của ba. Con cứ đi vệ sinh trước đi, chuyện này cứ để ba lo. Con biết rồi ạ. Quay lại toa tàu, Tô Đường phát hiện bà lão đó đã biến mất. Chỗ ngồi đã thay bằng người khác.
May mà mình đã dùng truy tung phủ lên người bà ta. Tô Đường dùng tinh thần lực để cảm ứng một chút. Bà lão đang ở nơi không xa đây lắm. Nói đơn giản với mẹ, nói rằng người đó có thể là mẹ mình. Bà đã đi tìm cảnh sát đường sắt rồi. Bà lão đó vẫn còn ở trên tàu. Đứa bé đó chắc chắn là bị bắt cóc. Tô Đường nhanh chóng phát hiện ra bà lão đó đang ở toa số 6. Một cô bé thắt bím tóc đang tung tăng, chạy nhảy vô cùng vui vẻ. Này cô bé, cháu tên là gì thế nhỉ? Bà cho cháu kẹo ăn nhé, chịu không? Kẹo này ngọt lắm đấy. Cháu gái bà cũng thích ăn lắm. Cháu chắc tuổi cháu gái bà chắc chắn là cũng sẽ thích thôi. Đứa trẻ mới 5-6 tuổi làm sao cưỡng lại được sự cám dỗ của kẹo ngọt. Cô bé mở kẹo ra rồi ăn vào. Vị ngọt lịm lan tỏa. Rồi cô bé đó dần là đi, cứ thế nằm gục xuống. Tô Đường thắt lòng lại, lập tức nhận ra bà lão đúng là mẹ mình. Cô bé không chút do dự lao lên, túm chặt lấy áo bà lão. Bà là mẹ mình. Bà đã cho em gái này ăn cái gì mà em ấy lại bị ngất đi như vậy? Bà căn bản không phải bà nội của em ấy. Vừa nãy ở toa số 6, đứa trẻ đi cùng bà đâu rồi? Mục tiêu ban đầu của bà đây là con danh này. Nhưng đôi vợ chồng kia trông chừng kỹ quá, không có cơ hội ra tay, nên mới phải ra sang tòa khác. Không ngờ con danh này lại tự dẫn xác tới cửa. Tô Đường nhìn thấy chiếc khăn tay, liền hiểu ngay bà lão định làm gì. Cô bé nhấc chân dẫm mạnh một cái, chụp lấy cánh tay bà lão đẩy mạnh ra sau. Chiếc khăn tay cũng rơi xuống đất. Rất nhiều người bị thu hút bởi tiếng động. Mọi người nhìn sang, mọi người mau phân xử giúp tôi với. Đứa cháu gái đáng thương của tôi bị lạc, mai mới tìm thấy, vậy mà không biết. Ở đâu ra con nhỏ lừa đảo này bảo tôi là mẹ mình? Tôi đã từng này tuổi rồi, sao có thể làm chuyện thất đức như vậy chứ? Đây là con cái nhà ai vậy không biết? Lao vào là đẩy cái thân già này. Ôi cái lưng của tôi. Bà lão này trông không giống người xấu đâu. Con nhà ai mà chẳng biết phép tắc gì thế? Bà cụ lớn tuổi thế này sao chịu nổi cú xô đẩy của nó chứ? Đã ngần này tuổi đầu rồi, mẹ mình làm sao mà lại già thế này được? Con cái nhà ai mà không biết dạy dỗ thế? Chạy lung tung rồi đẩy người, chẳng có chút giáo dục nào. Có mẹ mình nào mà lại dám lộ liễu thế này không? Người đàn ông rõ ràng là về đón vợ con đi tùy quân, vậy mà bị người trong đại viện đồn là về ly hôn. Con nhiệt tình làm mối anh ta với người phụ nữ khác. Tôi chỉ có một đứa cháu gái bảo bối này thôi. Vừa nãy bị cô đẩy ngã đập đầu đến ngất xỉu rồi. Cô còn vu khống tôi là mẹ mình. Tôi thật là bất ức chẳng biết để đâu cho hết mà. Đi, cô đi theo tôi tìm Thành Cảnh. Bà lão nắm chặt lấy tay Tô Đường, muốn đưa Tô Đường đến một nơi khác, sau đó sẽ đánh thuốc mê con bé. Cô bé này trông xinh xắn thế này, chắc chắn là bán được giá hời đây. Ta muốn tìm chú Thành Cảnh thì cứ đứng đây mà đợi. Muốn chạy sao? Mở đi, sức lực con nhỏ này sao lớn thế nhỉ? Cô đẩy tôi, coi như tôi không thèm chấp nhận nữa. Cái con bé này, sao không biết điều mà dừng lại đi? Chúng ta đợi Thành Cảnh tới. Đứa trẻ này rõ ràng là đang bất tỉnh. Lúc nãy ở toa tàu số 7, bên cạnh bà cũng có một đứa trẻ, cũng bất tỉnh nhân sự y như thế này. Bà chính là một mẹ mình. Mọi người nghe thấy lời của Tô Thanh Nguyệt, đồng loạt nhìn về phía bà lão. Chẳng lẽ bà lão này thật sự là mẹ mình? Nhưng nhìn vẻ ngoài đâu có giống. Tay bà lão bị Tô Đường giữ chặt, chỉ có thể trơ mắt nhìn, thấy đứa trẻ bị mình đánh thuốc mê bị Tô Thanh Nguyệt cướp đi. Chiêm Tư Đình rất nhanh đã dẫn Thành Cảnh tới. Bà lão thấy Thành Cảnh từ xa liền cuống cuồng, hất văng tay Tô Đường ra, bất ngờ rút từ thắt lưng ra một món đồ chơi sáng loáng sắc lẹp, lao về phía Tô Thanh Nguyệt. Nhìn thấy đồ chơi trong tay bà lão, những người đang la hét lập tức im bặt. Một cô gái trẻ đang ở ngay phía sau. Trong lúc mọi người còn chưa kịp phản ứng,
Mụ già đó đã chộp lấy cô gái trẻ kia. Mụ kề món đồ chơi vào cổ cô gái ấy. Đừng có qua đây. Đứa nào dám bước tới một bước, tao tiện nó đi luôn. Tim mọi người như treo ngược trên cành cây. Chứng kiến cảnh này, các hành khách sợ đến mức không dám lên tiếng. Toa tàu ồn ào bỗng chốc im bặt. Bà bình tĩnh chút đi, đừng kích động, có yêu cầu gì? Chúng ta có thể thương lượng đàng hoàng. Bà làm như vậy chỉ khiến mọi chuyện tồi tệ hơn thôi. Tiễn cô ấy đi cũng chẳng ích gì cho bà đâu. Phía bên kia, mấy anh bảo an đã âm thầm tiếp cận, nhưng lại bị mụ già phát hiện. Có gì mà thương lượng? Nếu không tại con gái cô, tao đã không bị bắt. Muốn tao thả con này ra cũng được. Đợi con gái cô qua đây và phải dừng tàu ngay lập tức. Thả tao xuống, nếu không tao xử nó luôn. Bà nhắm vào tôi đây này. Đừng làm hại con gái tôi. Không phải bà muốn con tin sao? Để tôi làm con tin cho bà. Tô Đường sững sờ. Nhìn mẹ đẹp mà hốc mắt bé bỗng chốc cay xè. Đường không sao đâu. Bà chẳng phải muốn con tin sao? Tôi đi với bà. Bà hãy hứa là đừng làm hại những người khác. Được, cô qua đây, dám giở trò. Tao cho đằng xuất hết. Cô gái trẻ kia đã sợ đến mức bùn rùn chân tay. Trên Tư Đình vẻ mặt nghiêm trọng. Anh và con gái nhìn nhau một cái. Thấy con gái đang âm thầm tiến lại gần. Bé nháy mắt ra hiệu cho anh. Anh lập tức hiểu con gái muốn làm gì. Mụ già buông cô gái trẻ kia ra. Lúc mụ chộp lấy cánh tay Tô Thanh Nguyệt, Tô Đường liền lao thẳng tới. Bé húc mạnh đầu vào bụng mụ già. Trên Tư Đình khóa chặt tay cầm đồ chơi của mụ. Một tay anh che chở Tô Thanh Nguyệt ở phía sau, tay còn lại túm lấy cánh tay mụ già, rồi tung cốc đá văng mụ ra, ôm lấy con gái vào lòng. Đường, con có biết lúc nãy nguy hiểm thế nào không? Con có sao đâu mà. Các hành khách xung quanh vỗ tay nhiệt liệt. Ai nấy đều không ngớt lời khen ngợi. Sau 2 ngày đường dằn sóc cuối cùng cũng đến khu quân đội Nam Sơn. Từ ga tàu đến khu quân đội vẫn còn một quãng đường. Chiêm Tư Đình đã sớm sắp xếp người đến đón, nên vừa xuống xe Tô Đường đã nhìn thấy người chủ đến đón họ. Tô Phàm Ý bước tới giúp xách đồ. Thấy Chiêm Tư Đình đang bế Tô Đường. Khá lắm cái cậu này, giấu kỹ thật đấy. Đây là con gái cậu à? Đáng yêu quá đi. Làm tôi ghen tị chết đi được. Chẳng bù cho 3 thằng nhóc nhà tôi, cứ hở ra là đòi dỡ cả mái nhà. Cháu cho chú à? Chú có chuẩn bị đồ tốt cho cháu đây. Đây là quà gặp mặt chú tặng cháu. Nhà chú có 3 anh trai. Đến lúc đó hãy để các anh đưa cháu đi chơi nhé. Cháu cảm ơn chú ạ. Tô Phàm Ý chào hỏi Tô Thanh Nguyệt. Tô Thanh Nguyệt khẽ gật đầu. Cô bị say xe nên hơi khó chịu. Chiêm Tư Đình lấy bình nước đưa cho Tô Thanh Nguyệt. Tô Thanh Nguyệt nhận lấy uống một ngụm mới thấy dễ chịu hơn. Đường đi hơi dằn sóc. Em dựa vào người anh nghỉ một lát đi. Tô Thanh Nguyệt tựa vào vai Chiêm Tư Đình rồi ngủ thiếp đi. Tô Đường áp mặt vào cửa sổ xe, nhìn thấy biển rộng mênh mông. Ba ơi, cháu có thể đi bắt hải sản không à? Cứ để 3 thằng nhóc nghịch ngợm nhà chú đưa cháu đi. Đi nhặt vỏ sò. Cháu cảm ơn chú ạ. Đứa trẻ ngoan quá, chẳng mấy chốc đã đến khu tập thể. Xe dừng trước một căn nhà cấp 4 có sân vườn. Gia đình 3 người xuống xe rồi vào nhà. Trước đây anh toàn ở ký túc xá. Lúc em gọi điện cho anh mới nhờ thị trường cấp cho căn nhà này. Anh nghĩ chắc em không thích leo cầu thang, nên anh lấy căn nhà riêng này. Hơi đơn sơ một chút nhưng rất ổn. Có thể thấy được Chiêm Tư Đình thật sự đã rất dụng tâm. Dù không thể so với môi trường ở thủ đô, nhưng Tô Thanh Nguyệt đã sớm chuẩn bị để nhập gia tùy tục. Chuyện Chiêm Tư Đình đi thủ đô đã sớm lan truyền. Thấy có xe lái về phía này, mọi người đều kéo đến xem náo nhiệt. Vì Tô Thanh Nguyệt và Tô Đường đã vào nhà. Khi Chiêm Tư Đình đi ra, những người này không thấy hai mẹ con. Ơ kìa đoàn trưởng Chiêm, sao chỉ có một mình anh vậy? Vợ anh đâu rồi? Chắc là không đến rồi, tôi đã bảo mà.
Đám tiểu thư thành phố này không biết lo toan cuộc sống đâu. Tôi nghe nói vợ anh xuất thân từ gia đình tư bản. Làm sao mà biết lo liệu cửa nhà được chứ? Đúng vậy. Chẳng biết idol là anh về quê để đón. Vợ con lên đây. Lời đồn càng ngày càng quá đáng, nhưng ly hôn cũng tốt. Tôi thấy Thục Hồng rất tốt sau khi anh đi. Còn giúp anh dọn dẹp nhà cửa gọn gàng nữa. Anh thấy quần áo phơi trên kia không? Đều là Thục Hồng giặt đấy. Đúng là người phụ nữ hiền thục. Thế mới là người phụ nữ biết lo toan. Đúng thế. Thục Hồng giỏi giang biết bao. Dù sao anh cũng ly hôn với vợ rồi. Hay là cân nhắc Thục Hồng đi. Ôi mấy chị ơi, đừng có nói lung tung. Cô ta đang tràn đầy hy vọng. Ngỡ rằng người đàn ông mình nhắm trúng về để ly hôn. Không ngờ anh ta lại đón vợ con đến Thủy Quân. Tâm cơ như cô ta liền âm thầm muốn dẫn dắt để anh ta nghĩ con gái không phải của mình. Chú Chiêm, chú Chiêm ơi, ở đây có đồ ăn ngon không ạ? Ở đây không có đồ ăn ngon đâu. Không khác chú Chiêm sẽ mua kẹo cho cháu. Đúng lúc này, Tô Đường bước ra ngoài, chạy lon ton đến bên cạnh Chiêm Tư Đình. Ba ơi! Chiêm Tư Đình thấy con gái đến, lập tức bế Tô Đường lên. Sự xuất hiện đột ngột của cô bé khiến mọi người có mặt đều ngỡ ngàng. Đặc biệt là Diêu Thục Hồng và con gái cô ta. Chú Chiêm, nó là ai vậy? Sao chú bế nó mà không bế cháu? Chú Chiêm không thích Tiểu Hy nữa sao? Đây là Tô Đường, là con gái của chú. Lần này chú về thành phố là để đón vợ con lên Thủy Quân, không phải ly hôn. Con chào các gì ạ? Con tên là Tô Đường. Lúc này Tô Thanh Nguyệt cũng bước ra. Đây là mẹ con, Tô Thanh Nguyệt. Tình cảm của ba mẹ con tốt lắm nha. Có người đừng hòng nghĩ đến việc đào chân tường. Đào không nổi đâu. Sắc mặt Diêu Thục Hồng cực kỳ khó coi. Tiểu Hy cũng không chịu nổi việc chú Chiêm lạnh nhạt với mình. Mẹ chẳng phải đã bảo chú Chiêm sắp thành ba của con rồi sao? Cái đứa trẻ đột nhiên xuất hiện này là ai thế? Ôi chao! Tin đồn đúng là hại người thật. Chẳng biết là do ai đồn ra nữa. Đoàn trưởng Chiêm, con gái anh thật xinh đẹp. Đúng thế. Không ngờ vợ đoàn trưởng Chiêm lại xinh đẹp mơn mởn thế này. Đẹp quá, trông cứ như minh tinh điện ảnh vậy. Mấy năm qua em không ở bên cạnh Tư Đình. Cảm ơn mọi người đã chăm sóc anh Tư Đình nhà em. Sau này có điều gì không rõ, em còn phải thỉnh giáo các chị dâu ở đây nhiều ạ. Khách sáo gì chứ? Diêu Thục Hồng nắm chặt nắm đấm. Tô Thanh Nguyệt lấy ra một nắm kẹo, đưa cho Tiểu Hy. Cháu không thèm kẹo của cô. Đều tại các người xuất hiện cướp mất chú Chiêm. Chú Chiêm là của cháu, cô đi ra đi. Tiểu Hy, con nói bậy bạ gì đó? Tiểu Hy bị đánh, lập tức khóc òa lên. Trong lòng mọi người ai cũng hiểu rõ, chồng Diêu Thục Hồng và Chiêm Tư Đình là đồng đội. Sau khi chồng cô ta mất, Chiêm Tư Đình vì tình đồng đội nên mới chăm sóc hai mẹ con họ. Mọi người cũng thấy, nếu Diêu Thục Hồng và Chiêm Tư Đình có thể thành đôi thì cũng tốt thôi. Dù sao danh tiếng của Diêu Thục Hồng ở đây cũng rất tốt. Nhưng ai ngờ lần này Chiêm Tư Đình về kinh không phải để ly hôn, mà là đón vợ con tới quân khu Thủy Quân. Chẳng ai ngờ tới vị đại tiểu thư nhà bản này lại đồng ý Thủy Quân chịu khổ. Chị Thanh Nguyệt, chị đừng hiểu lầm nhé. Trẻ con nói năng không suy nghĩ. Nó mất cha từ nhỏ. Anh Tư Đình vẫn luôn chăm sóc mẹ con em. Tiểu Hy cứ coi anh Tư Đình như cha vậy. Chiêm Tư Đình sợ Tô Thanh Nguyệt hiểu lầm, định giải thích. Không sao đâu, tôi hiểu mà. Nhưng chú là chú, cha là cha, hai chuyện này không giống nhau được. Con gái của Tư Đình chỉ có mình Đường nhà tôi. Sắc mặt Diêu Thục Hồng hơi biến đổi, rồi khẽ gật đầu. Đó là đương nhiên, tôi sẽ dạy bảo Tiểu Hy cẩn thận. Đây là con gái chị, Đường, phải không? Trông xinh quá đi mất. Chẳng giống Tư Đình chút nào, giống chị Thanh Nguyệt hơn đấy. Câu này vừa thốt ra, mọi người đều kinh ngạc nhìn về phía Diêu Thục Hồng. Trước đó đã có tin đồn nói rằng
Cô vợ thành phố của Chiêm Tư Đình đã có người trong mộng. Đứa trẻ sinh ra vốn dĩ không phải con của Chiêm Tư Đình. Chiêm Tư Đình khẽ cau mày. Tô Thanh Nguyệt dù có là kẻ ngốc thì cũng đã nhận ra ác ý của Diêu Thục Hồng. Này bà cô ơi, không lẽ bà muốn nói với mọi người là con không phải là con của ba con sao? Bà định chia rẽ tình cảm của ba mẹ con tôi à? Bà xấu tính quá đi. Nếu bà không biết nói chuyện thì tốt nhất đừng nói. Với lại miệng bà hôi quá. Có phải bà chưa đánh răng mà đã ra ngoài không? Đáng ghét quá đi mất. Diêu Thục Hồng không ngờ Tô Thanh Nguyệt chưa lên tiếng. Mà Tô Đường đã nói rồi, hơn nữa, con bé Tô Đường này còn nói trúng ngay tâm tư của cô ta. Chắc chắn là Tô Thanh Nguyệt cố ý dạy, nếu không, một đứa trẻ 5 tuổi sao biết nhiều như vậy. Người đàn bà tâm cơ thật sâu, đúng là quân tư bản. Chắc chắn là Từ Đình đã kể với Tô Thanh Nguyệt về sự hiện diện của mình rồi, nên trước khi đi tùy quân mới để con gái mình chế giễu làm mình mất mặt trước mọi người thế này. Chị Thanh Nguyệt à, em cũng đâu có nói gì đâu, chị muốn nói gì cứ trực tiếp nói với em, không cần thiết phải dạy hư trẻ con đâu. Từ Đình, em biết chị Thanh Nguyệt không thích em, nhưng cũng không cần dạy con như vậy. Anh giúp em giải thích với chị Thanh Nguyệt đi. Em chỉ là biết ơn anh Từ Đình giúp đỡ mẹ con em. Tình em vốn thẳng, chẳng biết nói mấy chuyện vòng vo tam quốc đâu. Nghĩ gì là nói nấy thôi, chị Thanh Nguyệt. Chị đừng có chấp nhặt với em nhé. Tô Đường đảo mắt khinh bỉ. Không ngờ lại gặp phải một ái trà xanh chính hiệu. Ba mình lại là một gã thẳng nam thép, chẳng hiểu nổi mấy chuyện lắt léo giữa phụ nữ. Hơn nữa giữa họ quả thực không có gì. Khi ba đang định lên tiếng, Tô Đường liền dẫm mạnh vào chân ông bố hờ một cái, rồi chống nạnh. Chị Thục Hồng, cảm ơn chị đã chăm sóc anh Từ Đình nhà em, nhưng sau này thì không cần phiền chị nữa. Còn về chuyện chị nói dạy hư trẻ con, quả thực nếu không có người lớn dạy bảo, trẻ con đúng là một tờ giấy trắng. Cũng mong chị Thục Hồng dạy dỗ con gái mình cho tốt. Tư Đình chỉ có một mình Tô Đường là con gái. Tô Đường thầm bấm nút like cho người mẹ xinh đẹp. Sức chiến đấu của mẹ xinh đẹp thật phi thường, không cần dùng đến một từ thô tục nào mà đã khiến yêu Thục Hồng cứng họng không nói được gì. Chị dâu à, vợ tôi nói đúng đấy. Rất cảm ơn chị trước đây đã quan tâm, nhưng bây giờ vợ tôi đã đến đây rồi, có vài chuyện không dám làm phiền chị nữa. Còn nữa, con gái tôi chỉ có duy nhất một mình Tô Đường. Tôi đối với chị chỉ là sự quan tâm dành cho đồng đội. Điều này mọi người ở đây đều thấy rõ. Nếu để vợ tôi hiểu lầm thì không hay chút nào. Mọi người nhìn nhau ngơ ngác, cẩn thận suy nghĩ lại một chút. Yêu Thục Hồng hình như trước giờ luôn là kiểu tình cảm đơn phương một phía. Chiêm Tư Đình chưa bao giờ đáp lại chuyện này, cũng chưa từng ở riêng một mình với yêu Thục Hồng, chỉ là đối xử tốt với Tiểu Hy một chút. Đó cũng là vì cha của Tiểu Hy từng cùng với Chiêm Tư Đình có mối giao tình vào sinh ra tử. Cô bé kia luôn bị người mẹ nhồi nhét rằng đồng đội của ba sẽ trở thành ba mới của mình. Khi biết chú ấy đã có con gái riêng của mình, lại cho rằng chính con gái của chú đã cướp mất ba của mình, thậm chí còn nói xấu con gái chú trước mặt bạn bè, để bọn trẻ đi tìm người ta gây rắc rối. Trời không còn sớm nữa, mọi người giải tán thôi. Đợi vài ngày nữa khi vợ tôi đã quen dần, tôi sẽ mời mọi người một bữa cơm. Thế thì tốt quá rồi. Đúng vậy, chúng tôi sẽ chờ đấy. Chiêm Tư Đình đã nói như vậy rồi, mọi người cũng không còn lý do gì để ở lại thêm. Gia đình này nhìn thế nào cũng không giống tình cảm không tốt. Hơn nữa đoàn trưởng Chiêm rõ ràng rất cưng chiều vợ con của mình, Yêu Thục Hồng. Sắc mặt tái mét vô cùng khó coi. Chị ta cứ ngỡ Chiêm Tư Đình xin sư trưởng chia nhà là chuẩn bị để về chung một nhà với mình. Dẫu sao Tô Thanh Nguyệt là một tiểu thư nhà tư bản, sao chịu nổi cái khổ khi tùy quân. Ai mà ngờ Tô Thanh Nguyệt, vị tiểu thư này thật sự đưa con đến tùy quân thật rồi. Trong mắt của Yêu Thục Hồng, Tô Thanh Nguyệt cướp mất vị trí của cô ta rồi. Ôi trời ơi, tôi cứ tưởng đoàn trưởng Chiêm không biết cười chứ. Hóa ra khi đối mặt với vợ và con gái, anh ấy cười hạnh phúc không để đâu cho hết. Nhưng nhìn cái cô Tô Thanh Nguyệt này mà xem, trông là biết không phải người biết chăm lo gia đình rồi. Đúng chất đại tiểu thư thành phố yêu điệu, chẳng biết sẽ trụ lại đây được bao lâu. Khéo có khi vài bữa nữa là khăn gói về thôi. Bảo là 2 ngày nữa mời chúng ta ăn cơm.
Không lẽ là Tô Thanh Nguyệt nấu? Cô ta biết làm sao? Cô nhìn cô ta mà xem. Cái điệu bộ lúc nói chuyện vừa rồi, nhìn là thấy không dễ chung sống chút nào. Đến đứa trẻ đi cùng cũng y hệt như vậy. Nói thế là không đúng rồi. Chắc là do có người nói năng khó nghe quá. Đến trẻ con cũng nghe ra được lời đó rồi. Sắc mặt Diêu Thục Hồng càng thêm khó coi. Lúc này có mấy chị vợ quân nhân đến an ủi Diêu Thục Hồng. Chị Thanh Nguyệt cũng tốt mà. Vừa nãy là em lỡ lời, nên chị Thanh Nguyệt có giận cũng là điều đương nhiên. Dáng vẻ nhẫn nhịn chịu thiệt của Diêu Thục Hồng khiến mấy chị vợ quân nhân này sinh lòng thương cảm. Đối với vị tiểu thư tư bạn Tô Thanh Nguyệt này, họ lại càng thêm vài phần chán ghét. Tôi nghe nói đoàn trưởng Chiêm ngày trước để được ở bên Tô Thanh Nguyệt đã phải chịu không ít khổ cực đâu. Anh ấy từng nhận một nhiệm vụ cực kỳ nguy hiểm, suýt chút nữa là bay màu rồi đấy. Em Thục Hồng à, em cũng đừng buồn quá. Vẫn còn nhiều thanh niên tài giỏi khác mà. Hôm nào chị dâu sẽ giới thiệu cho em một người. Cảm ơn chị, em thật sự không sao đâu. Em đưa Tiểu Khê về ăn cơm đây. Diêu Thục Hồng dắt đứa trẻ rời đi. Trước khi đi, cô ta còn ngoái đầu nhìn căn nhà đang sáng đèn. Nơi đó lẽ ra phải là nhà của mình. Mấy chị dâu đứng đó thở dài một tiếng. Đoàn trưởng và em Thục Hồng xứng đôi biết bao nhiêu. Đừng có nói bừa, đoàn trưởng và vợ anh ấy đã làm báo cáo kết hôn đàng hoàng rồi. Thục Hồng tuy có lòng nhưng bao lâu nay đoàn trưởng cũng chỉ coi cô ấy là đồng chí, hoàn toàn không có ý định gì khác. Các chị đừng có mà gán ghép lung tung nữa. Phá hoại hôn nhân quân đội là phạm pháp đấy. Các chị mà cứ ngồi lay đôi mắt như vậy là mệt đấy. Chuyện đến tai sư trưởng thì mệt đấy. Không khéo lại bị kết tội chồng các chị tư tưởng không thông. Ôi chủ nhiệm Ngô, chị nói thế thì nghiêm trọng quá rồi. Chúng tôi cũng chỉ thuận miệng nói vậy thôi. Mấy bà vợ quân nhân vội vàng rời đi. Nếu chỉ vì cái miệng hại người này mà ảnh hưởng tiền đồ của chồng thì đúng là lợi bất cập hại. Sau khi về nhà, Trên Tư Đình có chút căng thẳng nhìn Tô Thanh Nguyệt. Thấy sắc mặt Tô Thanh Nguyệt không chút biểu cảm, anh lại càng lo lắng hơn. Thanh Nguyệt à, anh và chị Thục Hồng thực sự không có gì đâu. Không phải như em nghĩ đâu. Vợ con anh chỉ có thể là em và Đường Đường, không thể là ai khác được. Chị Thục Hồng là vợ một đồng đội cũ của anh. Anh Chu đã ra đi trong một lần thực hiện nhiệm vụ. Anh hứa với anh ấy sẽ chăm sóc vợ con họ, nhưng chỉ là sự quan tâm dành cho gia quyến đồng đội. Anh cũng không biết tại sao chị Thục Hồng lại hiểu lầm như vậy. Những gì anh nói đều là sự thật. Anh thực sự không có ý gì khác với chị ấy cả. Cũng không biết sao lại đồn thổi như thế. Trên Tư Đình thấy lời của Diêu Thục Hồng hơi lạ, nhưng cụ thể là ở đâu thì anh không rõ. Chỉ biết là vợ anh đang giận, còn con gái thì vừa mới đá anh một cái. Tô Thanh Nguyệt và Chiêm Tư Đình nhìn nhau. Trong lòng anh chỉ có mình em thôi. Thật đấy, em biết mà. Nhưng không chắc người khác cũng nghĩ như vậy. Em cũng mong là mình nghĩ quá nhiều, nhưng em không muốn ai làm tổn thương con gái. Cái đứa tên Tiểu Hy đó rõ ràng là không tốt với Đường Đường. Tất nhiên rồi. Anh sẽ không để ai ức hiếp con gái mình đâu. Sự chăm sóc của anh dành cho họ cũng chỉ là thực hiện di nguyện của anh Chu. Sự giúp đỡ dành cho góa phụ đồng đội chắc là không lâu nữa đâu. Mẹ con họ sẽ rời khỏi khu tập thể thôi. Em không nhỏ mọn đến thế, nhưng em không muốn Đường Đường không vui. Những chuyện khác tùy anh xử lý nhé. Chiêm Tư Đình nắm lấy tay cô. Tô Thanh Nguyệt bị kéo vào lòng anh. Tô Đường ở phòng khách thấy thật nhàm chán. Nghe thấy tiếng động phát ra từ phòng ngủ, khóe miệng cô khẽ giật giật, khụ khụ khụ. Chắc không ăn tối nữa đâu, nhưng tình hình này tự dưng mình đi vào làm phiền, có vẻ không hay lắm. Và lại ông bố Hờ và người mẹ xinh đẹp thật sự nên bồi đắp tình cảm với nhau. Nghĩ vậy, Tô Đường bèn đi ra ngoài sân, còn Tâm Lý đóng cửa lại giúp họ. Ngoài cửa có mấy đứa nhóc đang bám vào. Nhìn vào trong, thấy Tô Đường từ trong nhà đi ra, bèn ồ lên một tiếng. Em gái nhỏ xinh đẹp quá. Lúc nãy Tiểu Khê vừa tìm bọn họ, bảo có đứa nhóc mới đến bắt nạt mình, nên bọn họ mới kéo đến đây. Nhưng thấy Tô Đường xinh xắn như vậy, trong phút chốc bọn họ quên mất mục đích đến đây.
Cậu quên chúng ta đến đây làm gì rồi à? Trừ bảo giúp yếu, nhưng mà em gái nhỏ này trông chẳng giống kẻ xấu chút nào. Ai bảo nó bắt nạt em Tiểu Tân? Chúng ta phải hù dọa nó một trận. Không chừng dọa một tí là nó khóc nhè ngay. Phải làm nó khóc nhè như thế, nó mới không dám bắt nạt em Tiểu Tân nữa. Trong lúc bọn họ đang nói chuyện, Tô Đường đã đường hoàng bước ra. Nhờ uống nước linh tuyền, thính lực của cô trở nên cực kỳ nhạy bén. Những gì đám nhóc nghịch ngợm nói cô đều nghe rõ mồn một. Các anh đang nói gì thế? Chính là nhóc đã bắt nạt em Tiểu Khê. Mê mơ, em Tiểu Khê. Tên thật của em ấy là Chu Hy, là con gái của dì Chu Hồng. Em Tiểu Tân là hậu duệ liệt sĩ, nhóc bắt nạt em ấy. Đi, đi theo bọn anh, đến xin lỗi em Tiểu Tân. Bọn anh sẽ không làm khó. Nhóc đâu, nếu không nhóc có chịu nổi một nắm đấm của anh không?